Ngoài đời có khi mình có những khó khăn, khổ đau với một người, và mình cứ tin rằng tại cái người này không thích hợp với mình, tại cái người này có nhiều cái yếu kém, người này là người làm cho mình đau khổ, cho nên mình mới có cái tâm là mình bỏ người này, mình ly dị với người này, mình ly hôn với người này, mình ly thân với người này thì mình khỏe. Và khi mình ly thân được rồi, ly hôn được rồi thì nó có khỏe hơn thật. Nhưng mà mình lại dính vào người khác, mình vẫn tìm người khác. Và khi mà dính vào cái người thứ hai này, tuy là cái người mới, tuy là người khác, nhưng mình vẫn hành xử giống hệt như là mình đã hành xử với cái người trước đó. Tức là cái tập khí của mình vẫn còn, cái cách mình suy tư, cách mình nói năng, cách mình tiếp xúc không có thay đổi gì hết. Và những cái gì mà mình đã làm cho người trước kia đau khổ, bây giờ mình làm cho người mới này đau khổ. Và vì vậy mình tạo ra một cái địa ngục thứ hai. Mình không biết rằng cái khổ đau không phải là tới từ cái người này hay tới từ người kia, mà tới từ chính mình. Nếu mình giữ cùng một cái tập khí, một cái lề thói ứng xử, thì đối với ai cũng vậy, mình cũng sẽ làm cho người đó khổ, và mình cũng sẽ làm cho mình khổ. Cho nên vấn đề không phải là đổi cái đối tác, đối cái người partner, mà là đổi cái tập khí của mình. Nếu mình không có đổi tập khí của mình thì người nào cũng vậy, mình cũng sẽ làm cho người đó khổ và mình sẽ khổ.